Ông H, 58 tuổi, nhập viện vì tình trạng đột ngột đau bụng vùng bụng trên. Ông là một người nghiện rượu và có tiền sử viêm túi mật 1 năm trước. Một ngày trước khi nhập viện, ông bị đau bụng vùng thượng vị dữ dội, đột ngột, lan ra vùng sau lưng. Cảm giác đau dữ dội tăng dần. Ông rất lo lắng về cơn đau của mình và không biết tại sao. Kèm theo đó, ông H cũng bị buồn nôn và nôn nhiều lần ra thức ăn. Cảm giác chỉ cần một chút thức ăn trong bụng là ông sẽ phải nôn ra cho bằng hết. Rất may, trong chất nôn chỉ có thức ăn, không có máu. Cảm giác bụng trướng đầy hơi. Sau đó ông nhận ra da mình hơi vàng, lượng nước tiểu càng ngày càng ít đi. Khi vào ngày sau, bệnh nhân phải thở máy vì suy hô hấp. 2 ngày sau, tình trạng suy thận nặng lên, nước tiểu ngày càng ít rồi trở nên vô niệu. Ông H được điều trị lọc máu, máy lọc máu sẽ làm thay các chức năng của quả thận. Ông H được bắt đầu nuôi dưỡng qua đường ruột qua ống thông mũi dạ dày vào ngày. Đến ngày thứ 13, người nhà bệnh nhân đã từ bỏ việc điều trị tích cực và bệnh nhân đã được chuyển về đến bệnh viện địa phương, sau đó đã tử vong. Các nhân viên y tế ngay lập tức kiểm tra các dấu hiệu sinh tồn của ông H, nhiệt độ 37 độ C, huyết áp 148/75 mm thủy ngân, nhịp thở 30 lần trên phút, mạch 116 lần trên phút. Đây là một nhịp thở và mạch nhanh hơn so với bình thường. Da và niêm mạc của ông H có màu vàng nhẹ, khám phổi bình thường, bụng trướng và đau bụng rõ ràng, mặc dù không có phản ứng hay co cứng thành bụng. Dấu hiệu Murphy âm tính, đây là một đánh giá để xem là có bị viêm teo túi mật không, bởi vì ông H bị vàng da lại đau bụng, có thể nghĩ đến các nguyên nhân của túi mật như tắc mật, viêm túi mật chẳng hạn. Chỉ số cơ thể BMI của ông H là 25. Vậy, với các dữ liệu bên trên, các bác sĩ đặt ngay nghi ngờ có một vấn đề gì đó nặng đang xảy ra trong cơ thể ông H. Các xét nghiệm được làm gấp rút và kết quả trả về như sau. Số lượng bạch cầu 20,4, trong đó bạch cầu trung tính là 91,5%. Procalcitonin 12,6 nanogram trên ml. Các chỉ số này đều tăng cho thấy là đang có một tình trạng nhiễm khuẩn, viêm trong cơ thể ông H. Hematocrit 51%, chứng tỏ đang cô đặc máu. Hematocrit là tỷ lệ hồng cầu trong một thể tích máu toàn phần. Khi hematocrit tăng, chứng tỏ là hồng cầu tăng quá nhiều, hoặc thứ hai là thể tích máu thấp. Trong trường hợp của ông H là giảm thể tích máu hay còn gọi là cô đặc máu. Amylase huyết thanh 1131, triglycerid 3,2 mmol/lít. Amylase là men tụy và men tụy tăng thường gợi ý một tổn thương ở tụy. Kết hợp với các triệu chứng đau bụng của ông H thì thường gặp nhất là viêm tụy cấp. Bilirubin toàn phần 233 và bin trực tiếp 119,5 mmol/lít. ALT 195, AST 159 đều tăng, cho thấy có một vấn đề gì đó ở gan và túi mật. Ure 15 mmol/lít, creatinine 211 mmol/lít tăng, cho thấy một tình trạng suy thận cấp đang xảy ra trong cơ thể ông H. Tổn thương thận cấp trước thận là giảm lưu lượng máu đến thận. Giảm lưu lượng máu có thể do mất dịch cơ thể như xuất huyết nặng hay là mất máu, nôn ói, tiêu chảy hoặc là sốc phân bố hoặc là hẹp động mạch thận, vân vân, rất là nhiều. Giảm tế máu đến từ thận đồng nghĩa với lượng máu được lọc ít hơn, ure, creatinine được lọc ít hơn và trong máu nhiều. Xét nghiệm khí máu cho thấy lactat 5,4 mmol/lít. Khi tế bào thiếu oxy, nó sẽ tạo ra lactat. Lactat càng tăng tương đương với tế bào toàn bộ cơ thể càng thiếu oxy. Lactat tăng cho thấy là ông H đang bị sốc. Sốc là một tình trạng suy tuần hoàn dẫn đến không đủ máu cung cấp cho tế bào và tế bào thiếu oxy và chết. Cơ thể chúng ta cấu tạo bởi các tế bào. Vì vậy, một lượng lớn tế bào chết đi đồng nghĩa với cái chết cận kề và lý do tại sao sốc là một tình trạng nguy hiểm. Siêu âm ổ bụng không thấy có sỏi túi mật. Chụp cấp lớp vi tính CT cho thấy tụy phì đại với dịch tiết xung quanh gợi ý viêm tụy cấp. Tổng kết lại, ông H đau bụng có tình trạng viêm nhiễm khuẩn đang xảy ra, vậy hẳn là có vấn đề gì đó, một tạng nào đó đang tổn thương trong ổ bụng. Men amylase tăng cộng với kết quả CT tụy phì đại tổn thương có dịch tiết xung quanh gợi ý tạng tổn thương là tụy. Tình trạng cô đặc máu, suy gan, suy thận, sốc kết hợp cho thấy ông H đang trong tình trạng nguy kịch. Vậy tất cả vấn đề đã được sáng tỏ. Ông H bị viêm tụy cấp nặng, biến chứng suy đa tạng. Tụy là cơ quan thuôn dài bằng 1 tờ đô la và nằm ở vùng trên hay vùng thượng vị phía sau dạ dày. Nó đóng vai trò nội tiết tạo hormone như insulin và glucagon.
rồi tiết chúng vào máu. Đồng thời tụy còn đóng vai trò ngoại tiết men tụy giúp tiêu hóa thức ăn. Men tụy phân cắt các đại phân tử như carbon hydrate, lipid, protein trong thức ăn, nhưng các đại phân tử này cũng có mặt trong tế bào tụy. Nên để bảo vệ tụy, các tế bào tuyến sản xuất men dưới dạng bất hoạt gọi là các tiền men. Và các tiền men này chỉ được kích hoạt khi tiếp xúc với protease, cũng giống như là khi chúng ta rút chốt một quả bom vậy. Đồng thời các tiền men này được ngăn cách trong các mô nhạy cảm trong túi dự trữ chứa cùng với các chất ức thể chế protease. Để tiêu hóa một bữa ăn, các tiền men được giải phóng vào ống tụy và đi đến ruột non. Tại đây chúng được hoạt hóa bởi protease trypsin. Nhưng nếu các tiền men này trở lên hoạt động sớm, nó có thể gây viêm tụy cấp, và tình trạng này có thể xảy ra do bất kỳ tổn thương nào của các tế bào tuyến hoặc bất kỳ điều gì cản trở sự bài tiết tiền men vào tá tràng. Hai nguyên nhân hàng đầu của viêm tụy cấp là nghiện rượu và sỏi. Đối với nghiện rượu, cơ chế là do rượu làm gia tăng sự bài tiết các tiền men từ các tế bào tuyến, trong khi làm giảm bài tiết dịch và bicarbonate từ các tế bào biểu mô ống. Hậu quả là làm cho dịch tụy trở lên quá đặc và nhớt, tiềm ẩn khả năng hình thành nút chặn gây tắc nghẽn ống tụy. Ống tụy bị tắc nghẽn là tình trạng bất lợi, vì dịch tụy khi đó sẽ bắt đầu bị ứ đọng, gia tăng áp lực và dẫn đến căng phồng ống tụy. Hậu quả là quá trình vận chuyển qua màng tế bào bị trở nên hỗn loạn, dẫn đến tiền men gặp các chất kích hoạt ngay tại trong tụy. Quả bom bị nổ ngay trong tụy, dẫn đến quá trình tự tiêu hóa tụy gây viêm tụy cấp. Rượu còn gây viêm tụy cấp bằng nhiều con đường khác như kích thích tụy giải phóng các cytokine, viêm thúc đẩy phản ứng viêm mạnh. Trong viêm tụy cấp, mô tụy bị phá hủy, điều này có thể khiến các mạch máu nhỏ bị vỡ và rò rỉ. Cuối cùng tất cả các dịch mạch máu thoát ra ngoài phù nề, làm cho bao tụy bị sưng lên và phá vỡ xung quanh tụy. Tất cả quá trình tự tiêu hóa và xuất huyết này có thể làm hóa lỏng mô tụy, gọi là hoại tử xuất huyết nước. Ông H được nhập khoa hồi sức tích cực, ông được bù dịch tích cực trong vòng 24 giờ. Ban đầu, bệnh nhân được điều trị dự phòng kháng sinh cefoperazone, sulbactam, dinh dưỡng được tĩnh mạch. Một ngày sau, bệnh nhân phải thở máy vì suy hô hấp. 2 ngày sau, tình trạng suy thận nặng lên, nước tiểu ngày càng ít rồi trở nên vô niệu. Ông H được điều trị lọc máu, máy lọc máu sẽ làm thay các chức năng của quả thận. Ông H được bắt đầu nuôi dưỡng qua đường ruột qua ống thông mũi dạ dày vào ngày thứ 5. Sau các biện pháp điều trị tích cực kể trên, các dấu hiệu sinh tồn của bệnh nhân dần ổn định. Tình trạng sốt và chướng bụng của ông được dần cải thiện, bệnh nhân dung nạp tốt với thức ăn trong ống. Các men gan dần trở lên bình thường. Tuy nhiên, đến ngày thứ 11, bệnh nhân đột ngột sốt cao 40 độ C, ông H bị hạ huyết áp, cần dùng thuốc vận mạch để duy trì tuần hoàn. Tình trạng chướng bụng của ông rõ ràng trở lên tồi tệ hơn và chụp CT cho thấy dấu hiệu bong bóng khí bên trong khoang sau phúc mạc. Các dấu hiệu trên cho thấy ông H có thể đã bị sốc nhiễm khuẩn. Imipenem và tigecycline đã được đưa ra để điều trị nhiễm trùng do vi khuẩn, và bệnh nhân tiếp tục được truyền dịch để chống sốc. Ngày thứ 12, một ống thông đã được đặt để dẫn lưu tại giường bệnh dưới hướng dẫn của siêu âm. Biện pháp này nhằm giúp giảm số lượng dịch tụy trong ổ bụng, và chính các dịch tụy này là nguyên nhân đang ăn mòn dần các tạng trong ổ bụng bệnh nhân. Tuy nhiên, tình trạng chướng bụng không được cải thiện. Đến ngày thứ 13, người nhà bệnh nhân đã từ bỏ việc điều trị tích cực và bệnh nhân đã được chuyển về đến bệnh viện địa phương, sau đó đã tử vong. Vậy, tại sao viêm tụy cấp lại nặng nề đến thế và khiến cho ông H tử vong? Viêm tụy cấp tính nặng SAP là tình trạng viêm cục bộ của tuyến tụy gây rối loạn chức năng đa cơ quan trên toàn cơ thể. Viêm tụy cấp nặng có thể do bệnh đường mật, rượu, tăng triglyceride máu, chấn thương, nhiễm vi khuẩn đa kháng và mang thai, vân vân. Và có tỷ lệ tử vong cao lên đến 30-50%. Dựa trên diễn biến bệnh của nó, viêm tụy cấp nặng có thể được chia thành các giai đoạn sớm trong 7 ngày kể từ khi phát hiện bệnh và giai đoạn muộn sau 7 ngày. Những thay đổi sinh lý bệnh chính trong giai đoạn đầu là các chức năng của hệ tuần hoàn, hô hấp, thận và các cơ quan khác chủ yếu do viêm hệ thống gây ra, thậm chí có thể dẫn đến hội chứng rối loạn chức năng đa cơ quan, suy đa tạng. Ở giai đoạn muộn có thể xảy ra các biến chứng liên quan đến viêm tụy cấp như nhiễm trùng sau phúc mạc, xuất huyết trong ổ bụng, lỗ rò tiêu hóa và huyết khối tĩnh mạch cửa. Như đã giải thích, viêm tụy cấp là tình trạng tụy đang tự tiêu hóa chính nó bởi các men tụy. Chất dịch đen xì này phá hủy tụy, sau đó tràn dần vào các ổ bụng, gây tổn thương tất cả các tạng và mạch máu trong ổ bụng. Khi các tạng bị tổn thương, phản ứng viêm đồng loạt xảy ra, người ta gọi là cơn bão cytokine, khiến cho mạch máu giãn rộng, vết thương tràn ra khỏi mạch máu đến khoảng gian bào, khiến lòng mạch bị xẹp, thiếu dịch và không có đủ máu đến các cơ quan, tế bào thiếu oxy, dẫn đến là sốc và suy đa tạng, trở thành một vòng xoắn bệnh lý chết người.
Đồng thời các tạng bị tổn thương, viêm cũng có thể dẫn đến sự phát triển của các vi khuẩn. Giai đoạn muộn, sự nhiễm khuẩn, viêm nhiễm tổn thương ở các mục nát trong ổ bụng khiến ổ bụng thành một mớ hỗn độn và chỉ có thể giải quyết bằng phẫu thuật. Ở ông H, tình trạng sốc, suy đa tạng quá nặng nề, đòi hỏi chi phí điều trị hỗ trợ quá lớn. Người nhà ông đã từ bỏ việc điều trị tích cực, ông H đã không qua khỏi. Xin cảm ơn các bác sĩ Lưu, Sen và đồng nghiệp đã báo cáo ca bệnh. Alo, các bạn tưởng đã hết video rồi đúng không? Xin chào mừng các bạn đến với chương trình Comment đi và bạn sẽ lên TV, hoặc thỉnh thoảng tôi sẽ post một vài thông tin thú vị cho các bạn. Nhớ subscribe nhé. Có rất nhiều người coi thường viên tụy cấp. Tin tôi đi, vì chúng tôi đã gặp rất nhiều người viên tụy cấp mãn tính 5 đến 6 lần và không sợ gì cả. Tất cả vì niềm đam mê với rượu không thể cưỡng lại. Tuy nhiên, nên nhớ xác suất viên tụy cấp nặng là 20%, và một khi đã nặng thì nó có thể diễn biến rất nhanh, nguy hiểm đến tính mạng, suy đa tạng, sốc và đương nhiên là sẽ tốn kém rất nhiều tiền. Đây là một video cảnh báo đến những người nghiện rượu. Hãy cai rượu và hãy khỏe mạnh. Ok, hết rồi đấy. Subscribe đi, năn nỉ mà.